Trâm và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em ghét chồng em lắm. Tại vì chồng em là mang tiếng là lì nhất trong lớp. Ghét của nào trời cho của đó là như vậy. Tụi em chia tay chỉ có một lần à. Ngay bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai em giới thiệu về mình. Em là Trường Giang, năm nay em 23 tuổi và em đang làm thiết kế cho một công ty quảng cáo. Còn em? Em tên là Cẩm Tiên, em là kế toán, năm nay em 23 tuổi. Ồ, toàn là những tên nghệ sĩ. Trường Giang và Cẩm Tiên. bên Hà bên Cải Lương đó. Dạ. Em biết hát cải lương không? Dạ biết. Hát một câu được không? Dạ được. Mời. Cái chất giọng này á là Giọng hay là giọng đó, giọng Cải lương Lương đó. đó. Em hát một câu của bài Lá Trầu Xanh. Cho một tràng pháo tay nữa để lá trầu xanh xuất hiện. Thương nhau cao bộ làm đôi mình, một lá trầu xanh thắm nở duyên. Cứ mỗi chiều về tan buổi chờ, em chờ hoài giống tiếng người thương. Anh hứa với em khi mình nên duyên nên nợ, thì một lá trầu xanh cũng nên vợ nên chồng. Trời ơi, tuyệt vời quá. Nói nghe nè, hai bạn còn quá trẻ như vậy. Vậy thì lần đầu tiên các bạn gặp nhau lúc đó mấy tuổi? Lần đầu tiên tụi em gặp nhau là năm đó năm lớp 10. Tụi em biết nhau nhưng mà học khác lớp. Em là đội cờ đỏ. Em ghét chồng em lắm. Tại vì chồng em là mang tiếng là lì nhất trong lớp. Nói chung là quậy phá nhất trong lớp á, nên em ghét lắm. Chọc người này chọc người kia cho nói chuyện rồi em phải ghi vô sổ. Ấn tượng của em rất là xấu. Rồi, em có biết là bạn này hồi đó là bạn ghét em không? Em không biết là có ghét hay không nhưng mà bản thân em thì em rất là ghét những cái người như vậy. Thường em bị mời phụ huynh đó là do những cái người như vậy thôi. Hai nhỏ ghét nhau tới lớp mấy thì hết ghét. Tới lớp 11 á, hai đứa học chung. Nên lúc đó là trong lớp á thì bầu em là phó trật tự. Rồi người này là ngày nào cũng vô sổ hết. Là hai chị em chung tổ á, là người này ngồi bàn nhất, em ngồi bàn thứ ba. Mà người này cứ xuống bài thứ tư ngồi hoài luôn. Giơ cái chân lên để chọc em á. Lúc đó là em đang viết bài mà hở ra chọc em là cái cây viết á. Rồi em cứ đâm cái chân á. Ngày nào máu cũng đổ hết. Dạ, cũng không tởn. Coi như là em thù từ năm lớp 9 đó đúng không? Dạ, Rồi lớp qua 10. tới lớp 11 gặp lại rồi. Em nghĩ là người ta nói đúng là ghét của nào trời cho của đó là như vậy. Rồi em xuống cái bàn thứ tư là em cố tình mà em chọc Dạ đúng nhỏ rồi. này đúng không? Em nói chung là em đi học là em không có sợ cái gì hết trơn, cho nên là sắp em ngồi vậy thôi, còn em ngồi đâu em muốn làm gì là làm. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Còn cái chuyện đó nó kéo dài đến bao lâu thì Từ ghét chuyển sang yêu chứ. Đầu năm lớp 12 là tụi em quen nhau. Đó là ai chủ động tỏ tình? chồng em là người tỏ tình. Tỏ tình sao? Mà nói á, nói chung là cảm động là lúc đó là tụi em học thêm và bữa đó là trời mưa nên thầy đã dặn nghỉ nên không có học thêm. Em cũng có tính là chồng em đã biết rồi. Rồi qua bữa sau chồng em nói á, nghỉ học á mà không nói cho chồng em biết, là để chồng em á dầm mưa dầm nắng đứng chờ em. Nên em cảm thấy là tội nghiệp, giống như có một người nào đó mà đã làm vậy đối với mình đó, mình thấy tội nghiệp nên em cảm động nên em chấp nhận là quen luôn á. Nhưng mà thật sự khi nào mà quen nhau rồi em mới biết là chồng em nói láo em. Ủa mà sao em biết là ổng nói láo? Em hỏi, dạ với lại lúc đó là em có tình cờ á là cũng không có hỏi thầy nữa, nhưng mà sau này á, khi tụi em ra trường rồi đó, cái nhắc lại kỷ niệm đồ cũ á, cái thầy mới nói là lúc đó là thầy đã dặn hết luôn rồi, tại vì học thêm là chỉ có 4-5 người à, là thầy đã dặn hết, có số điện thoại là thầy đã điện hết. Nhưng sau này nói lại với chồng em là chồng em đính. Tại vì chồng em đang nói láo quá. Rồi lúc đó sao? Thiệt không? Dạ tại vì hai đứa ở hai cái đường khác nhau, đi đến một cái ngã ba rồi ngã ba nó mới đi thẳng để tới cái chỗ học, cho nên là em nói là hôm đó cũng là trời mưa cho nên em nói là em đứng em dầm mưa em chờ hoài mà chờ hoài không thấy luôn. Mà thật sự em ở nhà em bất ngờ em ngủ. em chỉ nghĩ là nói chơi như vậy thôi mà thật sự là em đâu có biết là vợ em tin thiệt. Rồi hai đứa yêu nhau được mấy năm ta? Hơn 6 năm. Hơn 6 năm. Tại 3 năm phổ thông với lại tụi em học cao đẳng 3 năm nữa. Mối tình của tuổi mới nhến á, Dạ. chắc là có nhiều chuyện thú vị lắm đúng không? Dạ. Chia tay mấy lần? Tụi em chia tay chỉ có một lần à. Mà trong thời gian là 2 tháng. Chia tay là lý do gì? Kể đi. Lúc học cao đẳng là tụi em cùng học ở Vĩnh Long, nhưng mà trường của tụi em là khác, là khoảng cỡ 15 cây số mới tới. Em ít xuống chồng em lắm là tại vì cuối tuần em mới xuống làm đồ ăn cho chồng em. Xong rồi cái bữa đó là cuối tuần em xuống, tình cờ em lục những cái tập vở của chồng em á,
cái em phát hiện là có tấm thư mà chồng em với cái người trong lớp học cao đẳng á, hai người viết qua Rồi, lại. biên thơ qua lại. Dạ đúng rồi, hai người gù gí qua lại hẹn hò đồ này nọ. Lúc đó em tức lắm, giống như là máu em muốn nổi lên vậy đó. Nói chung là nổi xung thiên lên rồi, bắt buộc chồng em giải thích. Cái chồng em mới nói đâu có gì đâu à, tại lúc đó là chồng em làm lớp trưởng, đa số là gái trong lớp là phải để ý đó. Dạ đúng rồi, ngưỡng mộ. Để hỏi này, lúc mà vợ em lên cơn á, nổi máu điên lên, lúc đó vợ em làm cái gì? Dạ nói chung là đập đồ, tập dở rồi xé, làm ghê dữ lắm. Nó đập em không? Dạ không, em chạy em bỏ chạy. Lâu lâu em lắm quay vậy. Nó không đập, nó đập cho Rồi em. có người đứng ở đó rồi canh rồi nói hết rồi thôi trở lại chạy rồi. Cái lần đó là lần nặng nhất hay là còn lần nào nữa không? Dạ còn một lần đó Dạ, là còn tụi em lần. ra trường xong rồi, lúc đó là tụi em chưa có việc làm. Cha với mẹ của chồng em bây giờ là đang làm ở Bình Dương. Cái chồng em đã cũng có xin với cha với mẹ em á là lên trển để ở với cha với mẹ trển là làm. Lúc đó là chồng em ở phòng trọ số 8, là có cái người gái đó là ở phòng trọ số 1. Chồng em cứ để ý người đó không mà em chẳng biết. Khi mà lên á, nghe những cái người phòng trọ đó nói là lúc lễ chồng mày không có về, chồng mày vô phòng nhỏ đó đóng cửa lại không. Vô trong đó làm cái gì? Khai mau. Không, thật sự thì lúc đó là do gia đình em cũng có một số chuyện mà em nghĩ nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái chuyện của hai đứa em, thậm chí là không có thể đến cưới hỏi nữa, không có thể đi xa hơn được nữa. Cho nên là nếu mà nói chia tay thì với cái tính cách của vợ em thì chắc chắn là vợ em không có chịu. Cho nên là em mới nghĩ ra là phải làm giống như trong phim vậy, phải làm một cái cảnh mà cho vợ em cảm thấy giống như thật vậy đó. Là em phải quen người con gái khác, thậm chí là vô phòng rồi đóng cửa lại, làm em làm để cho nhiều người ở trong nhà trọ đó có thể thấy mà gọi là làm nhân chứng đó. Làm nhân chứng. Dạ, để cho vợ em tin á, rồi vợ em mới chịu. Lần đó là tụi em chia tay luôn á. 2 tháng xong rồi người này quay về xin lỗi em. Lúc mà em nghe nói ở trong phòng của người con gái đó thì em xử lý sao? Là lúc đó là em cũng chưa có tin nữa. Nhưng mà chiều bữa đó là em chuẩn bị em đi làm rồi. Cái chồng em ngủ bên phòng kế bên á. Cái em thấy điện thoại chồng em đó có tin nhắn tới. Cái em mới đọc được rằng á là trời mưa rồi, anh qua đón em đi. Rồi lúc đó em làm cái gì? Em đưa điện thoại cho cha với mẹ coi liền. Xong rồi em qua vậy em lôi đầu vậy. Chồng em cũng không trả lời. Lúc đó là trời mưa tầm tã vậy đó. Là chồng em mặc áo mưa chạy xe đi. Chạy mà em cố gắng em chạy theo mà chạy không có kịp. Sau cái em biết công ty của mấy người đó. Em chạy qua là thấy chồng em đang dầm mưa trước công ty để chờ người đó. Là em thấy buồn mà tức lắm, đau lắm mà không biết nói làm sao. Tại vì từ đó giờ quen mấy năm mà chồng em chẳng làm như vậy đối với em, chẳng đưa rước em như vậy đâu. Mà giờ đối với người khác mà chồng em làm như vậy rất là buồn. Đau lắm. Dạ, em chạy lại, em nói anh đối xử với em như vậy anh coi được hả? Hồi đó giờ anh có làm với em như vậy không mà giờ anh làm như vậy. Rồi là em chạy thẳng về nhà. Nhưng mà thật sự em đi như vậy thôi, để đi cho có thôi, chứ thật sự người ta đi người ta cũng có xe riêng rồi. Cho nên là em chỉ đi như vậy để cho nhiều người thấy là có đi như vậy, trời mưa vẫn dầm mưa để đi như vậy thôi. Không có gì hết. Thế nhưng mà rồi nghĩ sao mà 2 tháng sau rồi em lên em xin lỗi? Cái việc của gia đình em á là đã cố gắng để giải quyết xong rồi, nó ổn định rồi, cho nên em mới về là xin lỗi vợ em. Tại vì lúc đó là cảm thấy là không thể sống thiếu nhau. Vì lúc đó chồng em nói với em lý do gì mà Lúc đó là em cũng không có muốn tha thứ đâu. Nhưng mà em lâu lâu em cũng có điện về hỏi thăm mẹ. Cái em mới hỏi với mẹ là mẹ thấy cái bóp của Giang còn hình con không? Cái mẹ mới nói là nó buồn lắm, hình vẫn còn, lâu lâu á cứ lấy hình ra dơ vậy nè, dơ nhìn qua nhìn lại hoài mà buồn hiu à. Cái mẹ nói là nó nhớ con lắm. Rồi mình suy nghĩ lại giờ mà cũng thương quá trời rồi. sau lần đó là lấy nhau luôn hả? Dạ xong rồi tụi em cũng khoảng cỡ năm mấy á tụi em mới cưới. Rồi về ở với nhau vậy thấy sao? Chưa cưới á, cái gì cũng được hết á. Có gia đình rồi mới biết được rằng là chồng em thấy có cái tánh khác. Lúc mà mới cưới xong em á thì lại thất nghiệp. Rồi chồng em mới nói là em cứ ở nhà ăn không rồi không mà không có làm việc phụ chồng em. Nhưng mà em vẫn đi kiếm rồi nhưng mà nó chưa có phù hợp. Mà chồng em hiểu mà cứ chồng em. Rồi mỗi lần vậy thì sao? Tức lên. Dạ, em phải tức chứ. Dạ tức, tại tánh em nóng lắm, tức lên là hai vợ chồng phải cãi. Cãi Dạ, rồi cãi đập đồ thì đâu? cãi qua lại. Đập đầu xong rồi cứ mày tao suốt luôn. Hả? Cái mày tao luôn hả? Tuổi mà. Với lại cái thời học sinh cũng đã kêu là mày tao quen rồi, cho nên là bây giờ không sửa được. Lúc đó cô giận, cô chửi sao đâu rồi Giang? Em không nhớ, em nói chung là đa phần là em sợ lắm. Mỗi lần cái lộn không em bây giờ còn chạy không có nữa. chạy nữa, nhưng mà ngồi giống như là úp mặt vô tường để nghe thôi. Úp mặt vô tường nghe. Dạ. Trong khi đó tức là cái gây lộn là do em bị cái gánh nặng em dữ quá đúng Dạ, không? một mình em đi làm mà phải lo hết. Ví dụ như tiền nhà ăn xài các thứ hoặc là đi chơi không đủ. Với lại thêm một phần nữa là em rất là sĩ diện với gia đình em. Trước khi cưới là em nói với gia đình em là em cưới vợ xong đi làm phải là có dư nữa. Cho nên rất là bực bội, em Áp lực. không muốn về nhà.
Tại cứ về là phải gây đúng không? Dạ. Nhưng mà chị hỏi nè, hiện tại bây giờ Dạ, thì hiện sao? tại bây giờ thì tụi em rất là ổn. Bây giờ vợ mong muốn chồng thay đổi cái gì? Quan tâm em nhiều hơn, là bớt nhằn em đi. Em biết ra là những lúc em nói sai thì em sẽ cố gắng sửa đổi. Giờ em mong muốn vợ em thay đổi gì? Cái cách nói chuyện với vợ chồng nó phải ngọt ngào, đặc biệt là không được nói mày tao nữa. Hồi nãy khi mới lên đây thì em có hát một cái bài, cái giọng em nó ngọt lắm. Nếu hỏi em tại sao mà thương vợ em đến đi cưới, là thật sự một nửa trái tim em là bị chinh phục bởi cái giọng hát này. Ồ, đó. Bây giờ á, mình đã chinh phục được nửa trái tim bằng cái giọng hát ngọt ngào rồi. Bây giờ mình dùng lời nói ngọt ngào, mình lấy nốt phần trái tim còn lại đi cưng. Chết luôn á. Nha. Dạ. Đó thì tụi em chỉ có nhiêu đó thôi. Chị nghĩ rằng á, là tụi em sẽ tự điều tiết được cái cuộc sống của mình. Rồi, xin cảm ơn hai đứa. Dạ em cảm ơn anh chị. Tìm hiểu nhau thử rồi nếu hợp thì lấy nhau. Hôm đó hẹn nhau thứ sáu là cho ba mẹ em coi mắt. Cái mẹ về mẹ nói với ba cũng chịu. Cái rồi chủ nhật đi hỏi cưới luôn. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Mời em giới thiệu về mình. Em tên là Hoài Nghĩa, năm nay em 26 tuổi. Công việc của em hiện giờ là tài xế. Còn em? Dạ, tên Diễm Hương, năm nay 25 tuổi. 25 tuổi. Dạ, quê ở Đồng Tháp. Dạ, lúc trước thì đi học tóc nhưng mà bây giờ thì về nhà. Hai bạn thì lần đầu tiên gặp nhau ở đâu? Và ai là người chủ động? Dạ, em là người chủ động. Gặp nhau thì ở trên mạng. Nhưng mà hẹn gặp thì lúc ở dòng xe An Lạc. Là lúc đó trở về ra mắt ba mẹ em. Gặp ba mẹ luôn hả? Dạ. Dạ. Ủa lạ lùng vậy? Nhanh vậy? Dạ. Rồi nhanh vậy? Quen Thấy nhau đứng trên sau mà mạng. xúc cái đi luôn. Em không biết là dẫn về nhà, tại vì nói là gì vậy đi chơi thôi. Rồi sau đó về nhà ăn cơm. hẹn nhau trên mạng bao lâu thì gặp? Khoảng một tuần lễ thì hai đứa nói chuyện qua lại cái thì em cũng muốn lấy vợ. Tại em cứ lông bông hoài muốn thay đổi cuộc sống. Rồi vợ em thì cũng muốn vậy đó, lấy chồng. Lúc đó Chỉ có mình không muốn lấy vợ thôi lúc à. đó cũng muốn tìm hiểu nhau thử rồi nếu hợp thì lấy nhau. Đó thì cái hôm đó hẹn nhau thứ sáu là trở về nhà em là cho ba mẹ em coi mắt. Mẹ chịu. Cái mẹ về mẹ nói với ba cũng chịu. Cái rồi chủ nhật đi hỏi cưới luôn. Trời ơi. Trời ơi, ông nói giống như lâu lắm vậy đó, quen trên mạng tới 1 tuần lễ lần. Nhưng mà bên này thì là đồng ý đúng không? Dạ. Và cho tiến hành là cái chuyện là cưới liền. Rồi bên gia đình em có chịu không? Dạ. Rồi sao nữa? Rồi cái mới dời lại rồi cái ba mẹ em mới mời gia đình ba mẹ vợ lên chơi rồi mới dời lại khoảng 4 tháng mấy. Rồi bây giờ cưới nhau được bao lâu rồi? Dạ, năm mấy rồi. 1 năm mấy. Và ở chung với gia đình chồng. Ở chung được 1 tháng mấy thì ra ghi. Anh nghĩ là thì chắc chắn nó phải có chuyện gì. Dạ, anh chồng của em thì không có hợp với gia đình của chồng. Cãi nhau tối ngày. Tức là không hợp với gia đình của mình, khắc khẩu với lại cha mẹ anh em luôn. Như vậy là chị có thể hiểu được là bạn chồng á là hơi nóng tính đúng không? Dạ. Rồi á, giờ là khi hai đứa tách riêng ra thì cuộc sống nó có hòa bình hơn không? Khủng bố không? Chồng ăn hiếp hả hay sao? Dạ, chồng em tính hay chơi lắm. Đi làm á, có khi anh nói dối rồi đi chơi. Vậy hả? Dạ. Ủa cái công việc của em là tài xế thì đi suốt mà đúng không? Chỉ chạy bên vật liệu xây dựng á. Đôi khi hết hàng sớm hơn cái giờ về thì đó ghé đó đâu đó chơi cà phê hay là chơi game. Mà vợ đẹp thì xong về chơi với vợ, đi chơi với bạn bè làm chi? Son quá mà đúng không? Chồng em nóng tính Mẹ thì anh lúc nữa. ở với em thì chồng em có bớt nóng tính không? Hay là có khi nào hai vợ chồng gây lộn với nhau suốt ngày? Dạ có, ngày nào cũng gây á. Ngày nào cũng gây cho nhau. Vì lý do gì? Rồi với một cái người cao to như thế này, nóng tính như vậy, có bao giờ mà bụp em chưa? Có. Nhưng mà gây về cái vấn đề gì mà bập? Chuyện nhỏ xíu thôi cũng gây được. Mấy lần? Chỉ có một lần thôi. Là ảnh nóng rồi ảnh chửi, em chịu không nổi, rồi ra lại nói lại cái bắt đầu im không im tôi đánh mày á. Sau rồi cái em nói đánh đi, không xưng mày tao trước không à. Rồi đánh rồi đập đồ trong nhà hết trơn. Đập hết luôn? Dạ. Em tức quá chịu hết nổi rồi đánh lại chồng. Hai chồng đánh lộn như nít vậy đó. Có lần hai vợ chồng nói qua nói lại cái cãi lộn. Em dặn như em quơ tay qua đó, cái cùi chỏ này trúng đầu. Không, mày đánh tao hả Nghĩa? Chụp cái đầu ghi xuống dứt em liền. Vậy á? Dữ vậy đó hả? Rồi cái em mới lỡ tay, cái em phản ứng, cái em lại em chụp lại tính lại hỏi thăm có sao. Lúc đó chạy vô nội mét nội, cái em thấy bà già đi vô mét nội em đi về luôn. Thật có khi nào mà em giận quá rồi em bỏ nhà đi luôn không? Tại anh đuổi em trước không à.
Đuổi Ủa, hả? đuổi là sao? Mày ở không được mày đi, mày biến khỏi khỏi nhà tao, nhà không phải của mày. Anh nói Nhà thuê mà. Cũng đâu phải nhà của anh đâu. Rồi lúc đó làm sao? cái em điện thoại cho mẹ chồng. Mẹ chồng nói ở đó đi chút mẹ qua mẹ rước. Mẹ chồng qua rước em, cái anh nói bye bye nha, không gặp lại nha. Cái điện thoại đó kêu bạn bè đợi bài ra nhậu nhạc, xong rồi cái về hỏi giờ mày về không, cái không Giờ cái, em về không? cái nó không về, tự nhiên anh đuổi em đã về, em không về, em ở đây với mẹ. Cái đá cái bình nước, cái em bên đá bung lên trời vậy, cái anh đi tiếp nữa, anh nhậu tiếp nữa. Xong rồi cái quay về hỏi em về không nữa, xong rồi cái đi nhậu tiếp, xong rồi họ xỉn quá trời luôn, về cái quậy với nhà cho mẹ luôn. Qua nhà mẹ quậy tiếp. Dạ. Trời ơi ông thần ơi. Là em cho về, là bắt vợ về cho bằng được thì thôi đó phải không? Dạ. Rồi lúc đó em có về không? Dạ, qua ngày sau thì mẹ kêu thôi về đi, về anh nói anh sửa đổi. Rồi còn cái chuyện nào mà nó lớn hơn không? Lúc em mang thai em bé, sức khỏe em đã không tốt rồi. Bữa đó anh đi chạy xe xong, cái cũng có cả nhà đó, cái anh đi nhậu luôn. Ở nhà hết đồ ăn rồi, em mệt, anh đi không được. Anh nói anh giờ về mua đồ ăn cho em với. Anh nói để họ anh về. Về xong là xỉn rồi đi đâu có nổi nữa. Rồi cái nói qua nói lại, cái lấy tiền cái chạy đi mua bia về, ngồi đó nhậu chọc tức em. Rồi em Vậy sao? á? Dạ, rồi em không nói gì. Tại vì ảnh xỉn nóng lên, nó rất là sợ luôn. Sợ là đập đồ này kia, rồi ảnh không có tự bảo vệ được bản thân mình, rồi làm ảnh hưởng đến em nữa. Rồi em không nói hết á. Rồi sáng lại ảnh đi làm, ảnh cũng không thèm nói chuyện với em. Sáng là em với đứa em gái, tại bữa đó em gái lên, rồi thôi hai đứa chị em dọn đồ đi về luôn. Về quê. Dạ. Về nhà mẹ quê. Dạ. Rồi sao? Rồi cái em nghe về em cũng hết hồn, em bỏ xe em giục em chạy về thấy khóa cửa hết rồi. Rồi em về nhà gia đình của em ở bao lâu thì hai đứa lại nhập lại? Em ở khoảng tháng mấy á. Nhưng mà chồng em xuống á chị, không có vô gặp gia đình của em, mà chỉ là kêu em ra ngoài nói chuyện thôi. Ủa sao vậy? Tại vợ em kể cái chuyện xấu này nọ hết cho ba mẹ em, mặc cảm em không dám vô. Mà em thấy cái chuyện đó là chuyện xấu đúng không? Dạ. Rồi sau đó là thì em đi lên. Em đi lên với chồng luôn, thử anh có thay đổi không. Rồi ba mẹ em đồng ý không? Dạ không có nói, em nói đi làm. Em đi làm rồi em đi lên đây luôn. Dạ. Như vậy là ba mẹ vẫn còn giận em đúng không? Dạ. Rồi bây giờ bên mẹ của em á thì có giận tụi em không? Cũng có giận, hai đứa cãi lộn nhau Cãi có nhau ngày nhiều nên quá nên hai bên gia đình cũng giận. Giận luôn, coi như là bên nội cũng giận, bên vợ ngoại chồng cũng ở giận. đây bên ngoại cũng giận vợ chồng. Rồi bây giờ vậy đi, con muốn nhân cơ hội này Nói xin một lời lỗi gì đó với ba mẹ mình với ba mẹ vợ không? Dạ có. Vậy nói đi xong mình nói chuyện tiếp. Dạ, nhân dịp chương trình Vợ Chồng Son này, con xin lỗi ba mẹ, vợ và cả ba mẹ con và cả vợ con. Con hứa sau này chí thú làm ăn, không đi chơi hay bớt đánh nóng lại, biết lo lắng cho gia đình hơn. Con xin lỗi ba mẹ hai bên. Ba mẹ của con xin lỗi, tại vì con chưa tìm hiểu kỹ, nhưng mà con lấy chồng rồi, nhưng mà con không có muốn gian dở. Con muốn thử có một cơ hội nữa, thử coi chồng con có thay đổi được hay không. Không sao, em cứ việc em không cần phải kìm hãm, kìm nén cái gì hết á. Như thế nào là mình cứ nói ra để cho chồng rồi. mình hiểu, cho ba mẹ mình hiểu. Đó. Nhân cái dịp này em nói hết cho chồng nghe. Em muốn chồng em thay đổi như thế nào? Dạ, em muốn chồng bớt em chơi lại, đừng có đi chơi bắn cá nữa. Có nhiều tiền em đi chơi bắn cá hết rồi, ở nhà trọ nhà thuê á, không có đủ tiền xoay sở cuộc sống của hai đứa. Anh nóng tính lắm, nhậu nhiều lắm. Em mới kêu là thôi đừng có nhậu nữa, cái mà bớt nhiều rồi, nhưng mà lâu lâu giận lên là cứ đi nhậu về. Em sợ chồng nhậu lên á, giống như là không phải là chồng nữa, giống như là một con quái vật vậy, muốn ăn tươi nuốt sống người khác vậy. Rất là sợ. Lúc tỉnh rượu, lúc không có nóng nữa thì là biết là xin lỗi. Rồi bây giờ chồng có muốn nói gì với vợ thì nói đi. Anh biết anh sai rồi. Cho anh một cơ hội để sửa sai chứ. Chị nghĩ là như vậy nè. Nghĩa thì không khéo ăn khéo nói đâu. Hồi nãy á, cái câu mà xin lỗi của Nghĩa, chị nghĩ là từ đáy lòng. Có nghĩa là thực sự là muốn xin lỗi và cũng cảm thấy là những cái gì mà mình đã làm với gia đình nhỏ của mình, với vợ của mình là Nghĩa đã thấy cái sai của Nghĩa rồi. Đúng không em? Dạ. Nghĩa thấy rồi đúng không? Đó. Và có một điều như vậy nè,
Đây là cái người mà gọi là không có giữ cái gì ở trong bụng được. Bực là phải nói, lên cơn điên là phải bộc lộ ra, giống như là một cái núi lửa vậy đó, là đang nóng đang tức đây, thì cái gì để mà triệt được cái núi lửa đó là phải là nước. Chứ bây giờ một cái núi lửa mà nó đứng kế một cái núi lửa nhỏ hoặc là một cái bếp nhỏ thôi, nó cũng có thể tạo thành cái hỏa hoạn rất là lớn. Thì ở đây á, con người của Nghĩa thì chị nghĩ là không có giả dối. Chỉ có cái điều là khi mà rượu vô đó thì đúng như là vợ em nói á, em còn là em nữa, em bị nó điều khiển. Chính em cũng hiểu được điều đó, đúng không? Thì bây giờ cái tần suất nhậu của em bớt lại. Và em đừng trêu tức vợ em bằng cách là em nhậu nữa. Hiện giờ là Nghĩa có một cái vậy nè, là biết vợ ghét nhất cái gì? Là ghét nhất là mình nhậu, đúng không? Chọc tức, tôi biết bà ghét, tôi nhậu cho bà ghét hơn. Anh nói thích chọc cho em bị nổi điên lên. Thì đó, chọc cho bà nổi điên lên. Đó, rồi ha, mà bà chưa hết điên đúng không? Tôi đi mua rượu tiếp, tôi là cho bà điên hơn nữa, đúng không nè? Bỏ rồi, từ lúc đó là em bỏ rồi. Thì đó, thứ nhất là Nghĩa đừng có chọc tức vợ em nữa. Giống như là mình đã khôn ngoan mình đối đáp người ngoài, hiểu không? Cái người mà để mà mình thắng á, là vợ mình thì mình thắng rồi mình cũng đâu thấy gì là vui vẻ đâu. Là mình là người chồng mình phải nhận thức được cái điều đó. Đó là về phía Nghĩa, em bớt nhậu lại nữa. Và em luôn luôn trong đầu em phải nhớ nè, bây giờ là phải bảo vệ vợ, sau này là phải bảo vệ con. Đúng không? Chị đảm bảo với em, con người này á, mà khi ra đường mà ai mà đụng gì tới em là lấy cả mạng sống của mình ra mà bảo vệ cho vợ đó. Còn về phần mình đã biết cái yếu điểm của chồng mình như vậy rồi á, thì theo chị thôi mình đừng đối kháng nữa. Lúc xỉn rồi mình chăm sóc cho ảnh, mình đừng có gây lại nữa, cho ngủ đi, ngày mai nó hết rượu tỉnh táo, lúc đó mình nói. Ví dụ trước khi mình nói mình sẽ nói là Nghĩa em muốn nói chuyện với anh một chút, mà anh hứa với em là anh đừng nóng thì em nói, còn nếu mà anh nóng lên em ngưng không nói nữa. Và em cứ nhớ từ cái mốc ngày hôm nay, cái lời hứa của Nghĩa với cha mẹ của mình, cha mẹ của Nghĩa và hứa với bản thân mình á, thì lúc nào mà Nghĩa chuẩn bị lên cơn á thì á, em nhắc lại Nghĩa nhớ nha, bữa đó là Nghĩa hứa vậy rồi. Và đây là giống như là mình đã đang ở cái gọi là cái cơ hội cuối cùng để mình tìm lại nhau. Mà nếu mà Nghĩa không có thỏa hiệp với em á thì coi như tụi mình bó tay. Đúng không? Thì Nghĩa nhớ cái đó nha Nghĩa. Thôi bây giờ vậy đi, trước mặt bao nhiêu người nè, bây giờ em hứa với vợ và hứa với mọi người là không bao giờ động thủ với vợ nữa. Hai đứa đứng lên nắm tay nhau đi. Em cho chồng một cái cơ hội. Chồng xin hứa với vợ không bao giờ động tay động chân với vợ nữa. Sẽ hạn chế nhậu nhẹt lại giữa mình. Sẽ không đập đồ này nọ trong nhà nữa. Rồi hứa một cái với ba mẹ vợ. Nhân dịp chương trình này con xin hứa với ba mẹ là con sẽ luôn luôn bảo vệ vợ con. Con gắng lo làm ăn. Rồi ôm vợ đi, ôm vợ cái nào. Và cái thưa quý vị, người ta hỏi chúng tôi rằng điều đặc biệt nhất của chương trình Vợ Chồng Son đó là cái gì? Không phải là cái chuyện nói xấu nhau đâu, không phải là những chuyện mong muốn thay đổi đâu, đó là những khoảnh khắc như thế này. Và cái lời hứa này nó là động lực để cho hai vợ chồng của bạn càng ngày càng hạnh phúc với nhau. Rồi, cảm ơn hai em nha. Và bây giờ đã đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại hệ thống Shin House Spa và Domestic trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang hiệu Bifect giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm chăm sóc răng miệng đến từ công ty dược phẩm Hoa Linh, bao gồm kem đánh răng dược liệu Ngọc Châu, bảo vệ lợi, chắc chân răng, ngăn ngừa nhược miệng và nước xịt thơm miệng thảo dược Relax cho hơi thở thơm mát tức thì, thoải mái, tự tin khi giao tiếp. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước vui nồi kèm thêm cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại. Đâu lưng lại nha. Dạ, nghe kỹ câu hỏi. Vợ của bạn cao bao nhiêu? Vợ của Nghĩa cao bao nhiêu? Quay qua 1m56, 1m57. Còn bên này vợ của bạn cao bao nhiêu? 1m53, 1m5. Trời ơi.
Rồi mời hai em chồng quánh cho xì đi. Rồi mời 1, 2, 3. Ồ, mời cặp vợ chồng của bạn chọn đi. Màu nào? Màu đỏ. Màu đỏ. Nhé, màu gì? Màu hồng. Đợi chưa? Mời màu vàng nha. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Mời quý vị khán giả đếm nào. Hồi hộp quá, không biết gì. Mời hai cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên thùng quà. Chuẩn bị mở nha. Đếm nào. 1, 2, 3. Như vậy là khán giả sẽ có cơ hội nhận được, đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp ở tại hệ thống Xuyên House Spa và Cosmetic trị giá 3 triệu đồng. Và mời chị Vân nêu ra câu hỏi. Câu hỏi như sau. Câu 1. Cặp vợ chồng thứ nhất cùng học chung với nhau ở đâu? A. Cấp 3, B. Cao đẳng, C. Đại học. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son đã hết. Và nếu như chúng ta không coi được các chương trình Vợ Chồng Son đang phát sóng thì chúng ta có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc trên HTV Entertainment. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7? Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ Bảy hàng tuần chỉ có trên HTV7.